Nào mọi người, hôm nay em đi rừng may mắn gặp được một em hải châu cánh sen này. Lá rí tròn luôn nha, lá nó tròn do luôn mọi người. Tròn như cái banh luôn. Mọi người thấy chưa, lá nó cực kỳ nhỏ luôn này, so với ngón út em đó. Có trái tim đàng hoàng nha, ngon lành luôn nha. Đó mọi người, trái nó đậu kín cơi luôn, lá tròn trái tròn luôn đó, đậu lác đác gì đẹp hết, quá đẹp. Dòng lá này nó hiếm là mọi người, lâu lâu mới gặp thôi. Lá cánh sen tròn này, có trái tim này. Cánh sen nó rất là nhiều loại, cánh sen lá tròn, lá dài, lá trái tim hay là lá không trái tim gì, nó đủ đủ loại kính thưa luôn. Nhưng phải là cánh sen nó một loại nha mọi người. Đây, dòng này là lá tròn, coi này thì cũng được cái, cũng không đẹp lắm. Đây mọi người, được cái lá đẹp. Đây mọi người, gốc tích của nó đây. Nếu như là một cốt hai thân thì đẹp mọi người, còn lớn nó rào hai thân thôi. Một cốt hai thân mà lớn nó hai hai cốt và rào sâu quét luôn. Đó, nhìn con bánh này bay ra lượn lượn mà chờ coi chẳng bay được đó, lắc lượn ngon lành luôn nha, bấm bỏ tàn xuống luôn. Đá đẹp nha mọi người. Đá quá tròn luôn nha. Đó, tròn như cái banh. Đậu trái kín cơi hết rồi. Mọi người,
Rồi mọi người, em đã khai quật em nó ra rồi đây. Thành công rực rỡ nha, nấu đất ngon lành luôn, rinh luôn. Rễ con rất là nhiều. Dáng dấp cũng hay nha. Đó. Đó, thấy chưa? Quá hay luôn. Đó mọi người, phát hiện thêm được một gốc hải châu lá nho nữa này. Để đám mình chưa thấy nha. Lại gốc nó quanh nó tầm khoảng cỡ 19. Đường thân lét lường này. Tâm trụ điện mà lên đây lét lét này. Đá nhỏ, xíu xíu luôn. Dạ. Đó lét không? Lét nhiều không? Đá đây. Nhỏ với ghi luôn nha. Đang cho bông luôn này. Ôi chim, ôi chuột gì đóng trên coi luôn. Đó, tàn đưa ra lúc rồi đây. Đúng chưa? Thôi chưa được. Dù gì cũng đến đâu. Nó đã kỳ rồi đúng không? Đấy, nói rìm đi. Đấy, nói. Đất thì rè cho mày. Đấy thôi. Đúng rồi. Đúng đó. Đúng rồi. Mọi người đã khai quật nó ra rồi đây. Con đã làm cây quân nhân được nha. Con lách này. Thấy không? Tông keo. Lúc con trở luôn. Rồi, bắn quân vô lẻo. Rồi, đất ngon lành luôn. Bắn quân vô. Ô xíu.